là mình nghĩ là mọi người đều sẽ có một cái tiêu chuẩn riêng cho cái việc mà lựa cái cây sen đá đẹp nhất cho mình. Thì đơn giản mà cứ nhìn vô thấy cái nào đẹp nhất thì mình sẽ lựa cái đó. Nhưng mà chỉ lựa thông qua cái việc là nhìn nó đẹp thôi là chưa có đủ và cũng chưa có cụ thể lắm. Thì hôm nay chúng ta sẽ đi sâu vào hơn những cái yếu tố nào mà để lựa cho cái cây sen đá đẹp nhất có thể một cách chính xác nhất. Đây, thì chúng ta bắt đầu với cái mâm này. Mình tin là mọi người nhìn vô cái mâm này và sẽ biết là cái cây nào là cái cây chúng ta không nên lựa nhất. Khi nhìn vô cái mâm này, xét về mặt ngoại hình trước nha, thì chúng ta sẽ loại hai cây này ra trước, chúng ta sẽ không lựa nó. Thì hai cây này là đang bị cháy nắng và cũng có thể là bị rệp nữa. Thấy có kiến ở đây. Thì với những cây như thế này chúng ta không có nên mua. Cây này thì nó chủ yếu là nó bị rệp, với lại cái tầng lá khô ở dưới của nó quá nhiều. Cái lá khô không phải là cái vấn đề, nhưng mà nếu mà cái lá khô quá nhiều tới mức như thế này á, và dần dần cái lá ở trên so với lại cái tầng lá ở dưới nó bị quá nhỏ, thì cũng là một cái cây chúng ta không nên mua. Ngoài xét về cái chuyện rệp ra, đầu tiên chúng ta sẽ xét tới yếu tố ngoại hình của cây. Đây, mình sẽ dùng cái cây này để ví dụ xuyên suốt cho cái video này. Giờ mình sẽ giới thiệu cho mọi người con hàng độ bệnh tật của mình. Đây, vừa bị mất form, vừa kiểu bị tầng lá thưa do thiếu nắng, vừa bị mặc váy do dư ẩm, vừa rất là rệp, đủ kiểu trong đây. Đây, trong cái khe này có một con rệp rất to luôn á, nó sẽ là con rệp to nhất mà mình từng thấy luôn. Nhưng mà mọi người biết chuyện gì rất là đặc biệt với nó không? Nó suýt bị bán đi 5 lần rồi. Mọi người, đây là điển hình cho những cái cây sen đá không được mua mà. Mọi người đừng có tới vườn xong rồi đề nghị mua nó nữa. Trời ơi. Thì đây, về ngoại hình, đầu tiên những cái cây sen đá mà chúng ta nên mua đó là những cây nó phải giữ được đầy đủ cái form dáng của nó. Nghĩa là xét về form dáng thì một cái cây nó phải giữ được form dáng của mình thì mới là một cây nên mua. Là như thế nào? Kiểu là với những cái cây dáng liên đài như thế này thì bắt buộc cái lá của nó lúc nào cũng phải là cúp lên trên như thế này đó, chứ nó không được cúp xuống, nó sẽ quay trở lại. Cái chiếc cây này thì đây, những cái lá ở tầng dưới này là những cái lá đang bị cúp xuống nè. Nó không phải là một cái cây lý tưởng để mình mua. Thật sự là mọi người muốn mua nó luôn á hả? Đừng có mua. Và về cái chuyện mà form dáng, nó có một cái cây nó thường xuyên bị mất form, đó là cái cây ngọc trinh. Cây ngọc trinh này nó chỉ cần mọi người hơi thiếu nắng một xíu với lại hơi dư ẩm một xíu thôi là cái nó xòe xuống liền luôn. Nếu mà riêng với ngọc trinh nha, chơi cái đó thì nên chấp nhận. Tại ít khi nào mình thấy một cái cây ngọc trinh to mà nó không bị mất form lắm. Hoặc là nếu mà mọi người muốn giữ form thì nếu mà hơi mất form nhẹ nhẹ thôi, kiểu mới có tầm khoảng 2-3 tầng lá nó sụp xuống thôi á, thì mọi người cứ cung cấp đủ nắng với lại giảm cái độ ẩm của nó là nó sẽ hồi dáng lại được. Nhưng mà khi mà nó đã quá nhiều rồi, gần như là một nửa cái cây nó đã mặc váy rồi á, thì mình hãy chấp nhận cái vẻ đẹp đó của nó và chơi thôi. Thật ra nó cũng không tới nỗi xấu đâu. Tiếp theo là xét về phần lá, về phần thân của cây. Mọi người có thể mua một cái cây nếu mà lá của nó có vẻ nha, kiểu bị hơi mềm một xíu thì cũng không sao, vẫn mua được. Nhưng nếu mà cái cây đó, cái thân của nó bị quá mềm hoặc là có dấu hiệu mà nó hơi bị xốp á, thì chúng ta không nên mua, vì cái cây đó nó có vấn đề từ gốc rồi. Và về cái phần thân á, mọi người có thể, với những bạn mới chơi thì có thể trồng trước những cái cây mà nó đã có thân thụ như thế này, thì nó sẽ làm những cái cây phát triển lâu năm, thì cái tỷ lệ sống của nó sẽ tốt hơn. Nhưng mà mọi người phải phân biệt được là cây phát triển thân thụ mà do sống lâu năm, hay là cây nó bị quá dài do cái việc là nó bị thiếu nắng nha. Thì đây, cây này là một cái cây, cái thân của nó bị quá dài trong một thời gian nên nó bị thiếu nắng. Nó sẽ phân biệt bằng cách là đây, cái gốc của cái cây nó sẽ, với một cái cây mà nó phát triển đều á, thì cái gốc của nó thường sẽ phát triển đều với nhau, hoặc là càng lên cao nó càng to hơn. Nhưng mà cái cây này thì càng lên cao nó càng teo nhỏ lại, thì có nghĩa là nó đã phải sống trong tình trạng thiếu nắng một thời gian dài. Về form dáng nhìn cái này nó khá là xấu, nên nếu mà mọi người trồng á thì nó, với những cây này thì lời khuyên của mình vẫn là cắt đầu nó đi, xong rồi dùng cái thân này để nhân giống thôi, xong rồi trồng đầu riêng ra. Chứ để cái cây này không thì nó không được đẹp lắm. Và về phần màu sắc thì sẽ có một số người sẽ khuyên mọi người là nên trồng những cái cây sen đá nào mà nó phải lên được cái màu đúng của nó. Nhưng mà với riêng quan điểm của mình thì mình cảm thấy cái điều đó nó không cần thiết lắm. Chỉ cần cái cây của mọi người... Ôi nhà anh! Thì mọi người
người sẽ được khuyên là phải mua cái cây nào mà nó lên được đúng cái màu sắc của nó. Nhưng mà thật sự thì em thấy điều đó nó không quá cần thiết. Tại vì cây không lên đúng màu không có nghĩa là nó không khỏe mạnh. Nó còn ảnh hưởng bởi nhiều yếu tố khác nữa. Như đây là mình có cây mận tím, thì cây này đang lên màu nè, cho mình ép size, ép form của nó để cho nó lên màu. Còn đây là một cây mận tím khác nhưng mà màu của nó lên không có đẹp lắm. Tại vì cây này nó, thứ nhất là nó mới được chuyển từ Đà Lạt về, thứ hai là nó đang nuôi hoa, nó phải dùng dinh dưỡng để nuôi hoa rồi, nó không có đủ sức để nó nuôi cây nữa. Và đây cũng là một cái cây mà đang nuôi cho lớn. Cái yếu tố nào để cây lên màu rực rỡ thì thứ nhất là cây đang phải phát triển khỏe mạnh là một, không nuôi con nuôi hoa gì hết là hai, với lại chúng ta sẽ gặn dinh dưỡng lại, nghĩa là chúng ta sẽ làm cho cây nó không lớn nhanh á, thì nó mới lên được màu. Còn những cái cây mà chúng ta vẫn đang nuôi lớn bình thường á, thì cái màu của nó sẽ không quá đậm đâu. Nên mình cảm thấy cái yếu tố màu sắc nó không phải là một yếu tố quá quan trọng để chúng ta lựa mỗi cây. Nhưng có một số trường hợp cây mọi người sẽ thấy lâu lâu sẽ có một số loại sen đá mà nó có màu sắc rực rỡ hơn bình thường một chút á, như kiểu hồng sao hoặc là aeonium mà kiểu nó bị màu hồng rất tươi. Thì những cái cây đó là cái cây ép thuốc. Mọi người tưởng tượng cái cơ chế của nó giống như là mọi người tẩy tóc vậy. Thì bên vườn người ta sẽ đánh thuốc vô trong cái đỉnh cây đó để cho nó mất cái màu xanh diệp lục đi, sau đó người ta sẽ bơm cái màu hồng vào. Thì những cái cây đó là những cái cây mình không có khuyên mọi người mua, tại vì sức sống của nó không có được nhiều á, sức sống của nó không có mạnh. Có trồng được thì nó cũng khá là thoi thóp và cũng mất thời gian để mà nó phục hồi nữa. Ở đây mình không có mấy cái cây đó để cho mọi người xem nên chúng ta sẽ chèn hình ở đâu đó trái phải. Thì ở sen đá nó sẽ có một số loài nó có phấn như là lôi hoặc là canh te. Đây, ở đây mình có con hạt trắng này. Thì với những cái cây như thế này á, mọi người phải lựa những cái cây nào mà nó đang có nhiều phấn nhất có thể. Hoặc là nếu mà nó mất phấn á, thì chỉ nên mất những cái tầng lá dưới thôi. Những cái ở trong lõi này nè, bắt buộc là phải có phấn. Vì cái phấn nó là cái lớp bảo vệ tự nhiên cho mấy cái cây này. Nếu mà mất á, sẽ dễ yếu cây này kia. Và nếu mà mất một tí xíu thôi thì cũng không sao, tại vì nó sẽ hồi phấn lại nếu mà có đủ nắng. Và mọi người đi vườn hạn chế chấm công lên mấy cây này nha. Giờ mà quay cận cái cây hạt tím của mình là thấy dấu vân tay không ở trển. Trông thấy thương luôn á. Và những cái cây bị cháy nắng cũng là những cái cây mà chúng ta không có nên mua. Thật ra thì về mặt sức khỏe đi nha, thì cây bị cháy nắng nó sẽ không quá yếu. Mua thì vẫn được thôi, nhưng mà để dưỡng lại cho cái cây này nó đẹp á, thì rất là lâu. Thường thì nếu mọi người thích quá thì mọi người có thể mua về, xong rồi cắt cái phần đầu của nó đi để nhân giống ra cây con thôi. Tại vì đây, cái cây này nó cháy từ đỉnh luôn. Nếu mà mọi người muốn đợi nó đẹp á, thì nó phải ra được cái lá mới đẹp, xong rồi từ cái lá mới nó phải phát triển lên, nó đẩy hết cái đống lá cũ này xuống. Và cũng như là cái lá cũ này dần dần nó héo theo thời gian á, thì chắc rất lâu luôn, chắc có khi phải 6 tháng, 9 tháng, 1 năm gì đó thì cây mọi người nó mới trở thành một cái cây đẹp. Đây thì mọi người hình dung cái cây này hồi xưa là những cái lá cháy này nó là ở trên đỉnh, thì bây giờ nó ra được những cái lá mới rồi. Thì khi nào những cái lá mới này nó phát triển đủ nhiều, nó đẩy hết tất cả cái lá nám này nè xuống dưới cái phần mặt dưới của cái cây á, thì cái cây mọi người nó mới đẹp. Còn không là nó rất là kỳ, nó cứ dở ương như thế này thôi. Với những cái loại bèo như thế này thì đơn giản hơn, kiểu mọi người cắt ngang cái đầu đi thì cái phần thân nó sẽ ra con nhanh hơn là những cái loại liên đài này. Và yếu tố quan trọng nhất đó là đừng mua những cây có bệnh. Những cái bệnh thường ở trên sen đá đó là rệp. Rệp thì có rệp sáp hoặc là rệp vảy. Thì rệp sáp nó sẽ là mấy con rệp màu trắng như thế này. Và vì không nên mua những cây có rệp nên là mình cũng khuyến khích mọi người không nên mua những cây có hoa luôn. Tại vì hoa nó là thu hút rệp, kiểu là chắc 10 cái cây mình thấy thì chắc phải có 7 cái cây là có rệp ở trên đó, kiểu gì cũng có. Nên là hạn chế mua những cây sen đá có hoa. Hoặc thứ hai là chúng ta có rệp vảy, thì kiểu nó sẽ là cái vảy đen ở trên cái cây sen đá. Thì cái rệp vảy này mình đánh giá là nó sẽ khó trị hơn cả cái con rệp sáp nữa, nên tốt nhất là cũng không nên mua. Và thứ ba là nấm là cái khó chịu nhất luôn. Và tất cả những cái loại bệnh này chúng nó đều có thể lây được, nên là
làm ơn đừng mang mầm bệnh từ nơi khác về vườn của mình. Hoặc là cho dù mọi người có xử lý trước đi, nhưng mà mấy con này nó khỏe lắm, đừng có cố đối đầu với tụi nó.